Kinh Tấm Thánh. Những vạn vật âm dương tạo hóa, dầu cỏ cây hoa quả biến xanh, con người đứng phẩm tối linh, nửa người nửa Phật nơi mình anh nhi. Đại từ phụ từ bi tạo hóa, tượng mảnh thân giống cả càn khôn, dạng toàn đủ xác đủ hồn, xây cơ chuyển thế bảo tồn vạn linh. Xin gìn giữ thánh hình thanh bạch, xin xá ân rửa sạch tiền kiên, căn xưa dí dữ cũng hiền, dầu ra cửa tội đủ quyền cao siêu. Công nuôi dưỡng nâng niu khổ nhọc, phép thương yêu cũng học nơi thầy. Sanh nơi đây ở nơi đây, trăm năm là tuổi đủ đầy mạng căn. Chốn hồng trần quen lành gió bụi, cảnh phù ba mai rủi cũng duyên. Đã gan dốc kiếm diệu quyền, xanh xanh là phận, hiền hiền là công. Đừng thối chí ngã lòng trở gót, để cho đời chua xót tình thương. Trăm năm thọ khảo vĩnh trường, thuận căn thuận mạng đôi đường cao thăng.